Xin chào mọi người, chúng ta tiếp tục thiết kế chi tiết tiếp theo trong phòng dịch Inventor. Vẽ cái lỗ này. Sheet. Sheet. Then sheet. Ok, dùng góc 90 độ. Sketch. View, chọn wireframe. Sketch shape line. Okay. Yep. Dimension. S15 4 luôn. Hai chấm 25. Ok. Chiều vuông cắt. Ok. Chọn right frame. Order circular pattern. Chọn cực Y R3. Ok. Ok. Chọn line top. Chọn mặt XY. Sketch. Cycle 22. Push. Ok.
sketch, sequential, chút cắt 2, ok, fillet 22, apply, fillet, apply, ok, cho dữ liệu, ok, xin kết thúc video.